Mẹ đơn thân thành phố Hồ Chí Minh lấy người đàn ông có quá khứ đen tối, 4 năm chưa từng hối hận. Đọc được dòng tâm sự về quá khứ đen tối, hãi hùng của người đàn ông mang căn bệnh thế kỷ, mẹ đơn thân không sợ hãi mà đem lòng yêu và quyết kết hôn cùng anh, bất chấp mọi dị nghị từ miệng đời. Quá khứ lầm lỗi. Ngồi chia sẻ với một người nghiện ma túy tìm đến mình, anh Nguyễn Văn Bình, 52 tuổi, huyện Cần Duộc, Long An, lại nhớ về quá khứ trượt dài trong lầm lỗi. Là con út trong gia đình có 10 anh em, anh Bình được bố mẹ yêu thương, chiều chuộng. Thế nhưng, anh sớm sa ngã, tìm đến chất cấm ngay khi còn ngồi trên ghế nhà trường. Tuổi mới lớn, anh ham chơi, tìm kiếm, sử dụng cần sa, á phiện. Những năm 1993 đến 1994, được bạn bè mời gọi sử dụng heroin, anh thử và nhanh chóng lệ thuộc cái chết trắng. Nghiện nặng khiến anh không muốn và không còn sức lực làm việc. Để có tiền sử dụng ma túy, từ bán đồ đạc cá nhân, anh vay mượn rồi trộm cắp, mua bán heroin. Từ đó, anh quen dần với việc vào tù ra tội, ngục lặn trong vòng xoáy cai nghiện, hòa nhập cộng đồng, tái nghiện. Hậu quả đáng sợ sau những năm tháng nghiện ngập là anh mắc căn bệnh thế kỷ HIV. Nỗi sợ bệnh tật cùng sự kỳ thị của xã hội lúc bấy giờ khiến anh đau khổ. Anh mang tâm lý hận đời, bất cần và càng trượt dài trong lầm lỗi. Năm 2004, anh đi cai nghiện bắt buộc. Trong thời gian này, anh đau đớn nhận tin vợ qua đời vì lây HIV từ mình. Nỗi đau ấy khiến anh thức tỉnh, muốn thoát khỏi vòng xoáy ma túy. Anh vật vã cai nghiện nhưng không thể vượt qua. Đau đớn, tuyệt vọng đến cùng cực, anh nhiều lần tự tìm đến cái chết. Sau những lần quyên sinh bất thành, người thân, bạn bè càng xa lánh anh hơn. Năm 2011, anh sử dụng cùng lúc một lượng lớn ma túy với mục đích khiến mình đột tử. Anh kể, sau khi sử dụng lượng lớn ma túy, tôi bất tỉnh, mê man. Khi tỉnh lại, tôi được đưa đến một trung tâm cai nghiện ở đường Chánh Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Những ngày đầu tại đây, tôi vẫn nghĩ họ cho mình ân tình rồi sẽ tìm cách lợi dụng mình sau. Nhưng rồi tôi nhận ra những điều mình suy nghĩ đều không đúng. Mọi người tại đây yêu thương, giúp đỡ tôi bằng tất cả tấm lòng. Tôi cắt cơn, cai nghiện thành công. Sau đó, tôi tình nguyện góp sức, giúp đỡ những người từng lầm lỗi như mình. Khi trung tâm Lixi thành lập tại xã Long Thượng, huyện Cần Duộc, tôi chuyển về đây làm việc. Tại đây, tôi hỗ trợ công tác chăm sóc, quản giáo những người nghiện ma túy, bia rượu, game. Ông Lê Minh Phương, người sáng lập, điều hành trung tâm Lixi cho biết, ông nắm rõ quá khứ của anh Bình ngay từ những ngày đầu anh đến trung tâm. Tuy nhiên, quá khứ đen tối của anh Bình không làm ông Phương sợ hãi, lo lắng. Ngược lại, ông cảm thấy đồng cảm bởi bản thân cũng từng trải qua quá khứ lầm lỗi. Ông nói, khi đến với trung tâm, anh Bình đã mất hết mọi thứ trong đời. Anh nghiện ma túy, từng đi tù, thân mang bệnh. Khi biết anh chịu nhiều tổn thương, chúng tôi cố gắng đồng hành, hỗ trợ, giúp anh vượt qua. Sau khi phục hồi, anh thay đổi hoàn toàn. Anh bỏ hết quá khứ để phục hiện và tình nguyện ở lại trung tâm để giúp đỡ những người từng như mình bằng tình yêu thương, hạnh phúc bất ngờ. Lúc bấy giờ, tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, chị Nguyễn Ngọc Vân, 48 tuổi, cũng đang trải qua nỗi đau đổ vỡ hôn nhân. Để lấp đầy trái tim tổn thương, chị lao vào công việc, kiếm tiền nuôi cậu con trai đang tuổi ăn, tuổi học. Nỗi ám ảnh đứt gãy hôn nhân khiến chị tắt lửa lòng, ở vậy nuôi con. Thế nhưng một đêm của năm 2017, trong lúc lang thang trên mạng xã hội, chị vô tình đọc được dòng tâm sự về quá khứ đen tối, hãi hùng của anh Bình. Những câu từ của bài viết cho thấy người đàn ông ăn chơi, giang hồ, hút chích, cờ bạc. Thật bất ngờ, chị không cảm thấy sợ, kỳ thị con người ấy. Ngược lại, chị muốn tìm hiểu về người đàn ông sẵn sàng phơi bày quá khứ đen tối của mình. Chị kết nối, bắt đầu trò chuyện cùng anh. Trong những câu chuyện của mình, anh Bình luôn thẳng thắn chia sẻ về hoàn cảnh, quá khứ và cả căn bệnh thế kỷ. Sự chân thành ấy khiến chị quyết định đến gặp mặt và tìm hiểu về công việc của người đàn ông này. Những lần gặp gỡ đầu tiên, chị Vân đều cảm nhận anh Bình là người chân thật, giàu nghị lực và khát khao hoàn lương. Hơn thế, anh còn nỗ lực giúp đỡ những người lầm lỡ thoát khỏi vòng xoáy nghiện ngập. Tại trung tâm Lixi, anh được học viên yêu mến, kính trọng. Một trong những học viên như vậy là anh NTB, sinh năm 1995, quê Đồng Nai. Tiếp xúc với ma túy từ khi còn đi học, B lệ thuộc cái chết trắng 10 năm qua, nhiều lần ra vào trung tâm Lixi. Cách đây 30 tháng, B tiếp tục đến trung tâm và được anh Bình hỗ trợ cai nghiện. Hiện, B đã cắt cơn, lấy lại sức khỏe và được anh Bình hỗ trợ kinh phí học nghề lái xe tải. B chia sẻ, tại trung tâm, tôi gọi chú Bình là chú và xưng cháu. Tôi cũng được biết về quá khứ của chú như nghiện ma túy 20 năm, nhiều lần vào tù ra tội. Những ai lần đầu gặp đều thấy chú Bình có vẻ nghiêm khắc, nhưng khi tiếp xúc sẽ thấy chú rất tình cảm, nhẹ nhàng. Tôi cũng như các học viên khác tại trung tâm đều được chú Bình quan tâm, hỗ trợ việc cai nghiện. Ngoài giúp cắt cơn, cai nghiện, chú còn đem đến cho học viên những bài học cuộc sống để mọi người thay đổi suy nghĩ, lối sống tiêu cực, hướng đến cuộc sống mới tốt đẹp, ý nghĩa hơn. Cảm phục trước nghị lực của anh, chị Vân dần có tình cảm và yêu thương. Chị tâm sự, tôi quen biết anh trong thời điểm bệnh AIDS, HIV, ma túy đang là nỗi sợ của mọi người. Nhưng khi tìm hiểu, tôi thấy anh không hề đáng sợ. Ngược lại, tôi thấy anh chững chạc, thật lòng và nhân hậu. Sau nhiều suy nghĩ, đắn đo, tôi quyết định mở lòng, yêu thương anh, chấp nhận những thử thách khi đến với anh.
Ngày công khai yêu thương người đàn ông có quá khứ đen tối, chị Vân hứng chịu nhiều chỉ trích chê cười, thậm chí xa lánh từ mọi người. Bạn bè chê cười chị đã một lần đổ vỡ hôn nhân nhưng không biết cách rút ra kinh nghiệm, lại yêu người đàn ông từng nghiện ngập, tù tội, mang trong mình căn bệnh thế kỷ. Gia đình dì tai khuyên can chị từ bỏ mối quan hệ sẽ đem lại nhiều rủi ro, thậm chí đau khổ. Dẫu vậy, chị bỏ qua tất cả, quyết tâm đến với người mình yêu. Sau 2 năm quen biết, yêu thương, trải qua nhiều thử thách, cả hai tổ chức kết hôn, về chung một nhà. Để thể hiện trách nhiệm, bảo vệ vợ, anh Bình đều đặn uống thuốc ức chế virus, tự nguyện đình sản nam để không thêm gánh nặng cho chị Vân. Sau khi kết hôn, chị Vân tình nguyện đến trung tâm Nixi để hỗ trợ anh Bình. Công việc đòi hỏi nhiều sự hy sinh nhưng chị vẫn tìm thấy hạnh phúc vì đang đồng hành trên con đường mà anh Bình đang bước đi. Suốt hơn 4 năm qua, chúng tôi chưa bao giờ hối hận về cuộc hôn nhân này. Chúng tôi hài lòng, hạnh phúc với những gì mình đang có, chị Vân chia sẻ thêm.